nhiễm màu giờ tử tứ cung trai tinh rằm tháng bảy bao đời công dưỡng dục một kiền liên cũng vì thương yêu sanh chung nên nhờ Phật từ bi thuyết pháp du lan bồ còn có mẹ có cha hãy kính trọng mẹ cha như hai vị Phật sống muốn đền ơn nghĩa sinh thành chỉ có tu hành mới cứu được mẹ cha. Này các tỳ kheo, sữa mạt các ngươi uống của mẹ trong vô lượng kiếp còn nhiều hơn biển cả. Và từng giọt sữa nuôi con là mẹ đã rút ra từng giọt máu của mẹ kể con nghe tấm lòng người mẹ chưa
tình chúng thủy. Nhưng phải có điều kiện là ta đẹp hoặc tài năng. Mẹ thì không, con giàu xấu xí cũng thương. Thương sâu đậm như ngầm nghĩ là do lỗi mẹ. Mẹ ơi, ngôn ngữ trần gian là tôi rách. Đừng sao đầy hai tiếng mẹ. Dẫu có câu công cha như núi Thái Sơn là một hình tượng uy nghiêm cao xa vời vời, cha cũng góp phần không nhỏ nuôi dạy con điều con dạy nấy. Mơ cầm cân khiến tình cha con xa cách khó. Tội thân cha cạnh bà tiên hiền, cha thành lá sắt bà tiên càng hiền. Bao nhiêu cha càng thành một hung thần. Nhưng rằm tháng bảy không phải chỉ là ngày báo ân mẹ, còn có phần hiếu thảo dành để cho cha. Nên ngày Vu Lan ngoài bông hồng cài áo tượng trưng cho mẹ, nhiều nơi buộc thiên giải nên để tỏ lòng thương nghĩ tới cha. Cha mất nơ trắng, cha còn nơ xanh, cha mẹ sống toàn cài hoa hồng nơ. Cài quá trắng nơ trắng, cha còn mẹ mất thì nở xanh quá trắng. Mẹ còn cha mất thì nở trắng quá hồng.
mỗi chiều về tan buổi giờ, em còn hoài vọng bóng người thương. Anh hứa với em khi mình nên duyên nên nở thì một lá trầu xanh cũng nên giờ nên trông. Cao thắm trầu xanh sẽ thêm đường thêm nồng, mỗi sáng tinh sương gánh trầu đôi chân. Em không sợ nắng vàng làm héo lá trầu xanh, mà chỉ sợ người yêu chờ đợi buồn phiền. Đôi mắt kiếm tìm giữa bụi chờ tan, lỡ chuyến hẹn hò tình duyên đôi lứa. Trên đôi vai bé nhỏ
cành cây mất trái tay. Sao chân muốn bước mà da còn mong ở lại. Trời ơi nỗi khổ đau của một người con gái, 18 xuân xanh đã mang mối tuyệt tình. Đầu xanh rụng lá tình anh hết rồi. Một gánh trầu còn quằn nặng đôi vai, như gánh nặng hoài muôn vàng kia. Mưa rơi lạnh buốt khung trời, anh phụ em rồi em còn biết tình. Cách đây hơn 2.500 năm về trước, bên Ấn Độ, ở thành Ca Tỳ La Vệ, Bồ Tát Hộ Minh đã chuyển kiếp lâm phàm. Ngài đã tìm ra chân lý để dẫn dắt chúng sinh qua bờ giải thoát. Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thank you.
mình ghé. Bye.
Xin mời quý vị cùng thưởng thức bài giọng cổ Niềm vui người nghệ sĩ Phật tử, sáng tác Chơn Hiền, trình bày nghệ sĩ Đào Vũ Thanh. Cao quý thay lời dạy của ân sư, truyền pháp tu Phật thiền, chúng sinh sẵn báo không dùng lại bỏ quên, lầm dấn thân đi trong luân hồi. Xin chớ vội vui trong bể dầu, vui đắm trong u sầu, vui câu nhân nghĩa trước sao gian tình ai ơi. Đừng mãi theo sắc hương cuộc đời, khi cánh màn nhung của sân khấu về khuya khép lại, con cảm thấy hoành hiu bên mình trong vắng, và thầm thương cho một kiếp con tâm. Con dâu đi những giọt lệ âm thầm, con gửi tâm chân tình theo lời ca tiếng hát, cực khổ vui buồn khóc mướn thương dây, theo thời gian sắc dốc tàn phai, lời ca xưa cũng bớt ngọt ngào, còn lại với đời là tất bật ngổn ngang của khoảng thời gian sao bất màng sân khấu. Lặng đua tranh như sợi chỉ mạnh, buộc chặt cuộc đời trong dòng thám vọng, giấc mộng trong đầu như lớp diễn thâu đêm. Nguyện từ nay quán chiếu lại tánh tâm, sống chân chính với Phật răng gìn giữ, vì một khi dây tuần kia một mai đã khép lại, thì thành bãi bao ngày cô giữ được chăng. Sắc xuân hiến cùng đường tơ gian chúng kia nơi chi, xin ai đừng sẽ đứng tỳ thi nghề ca. Con hạnh phúc là người nghệ sĩ tin theo chân pháp, để nhận lại của báo chân tâm
mà không khổ đau trong cuộc sống vô. Gì thật đâu với kiếp tầm trong son phân, tầm nhã tơ gì còn nở đường tơ. Kiếp tầm là nhạc là thơ, kiếp tầm là một đài hoa bên trời tài danh, chói sáng một thời rồi đầy cũng dội ra đi một mình. Trần thế tươi xinh hát ca ngợi lời từ Phật dạy, để cảm hóa nhân sinh mở rộng lòng nhân ái, hiền thiện khoan dung yêu kính mọi người. Lời Phật thầy con cố gắng thực thi, không vì bản ngã làm điều tắc tề. Dẹp bỏ tham sân si ganh tỳ, chiến thắng chính mình hơn thắng cả vạn quân. Rõ sắc không đời mỏng cõi chim bao, không sát hại chúng sinh dù là bé nhỏ. Nguyện tiên tu pháp quy tâm từ ai, để không phụ ơn sâu biển bao ngày. Gửi tâm thành trong tiếng hát lời ca, tặng cho đời những nụ hoa trong trăng. Lời ca cùng kinh Phật thầy, lời ca hoài niệm lòng này xin dâng. Chớ ham chen lấn đua bơi, cũng đừng ý sức cậy tài là xong. Hãy theo chánh lý mà suy, xét cho thấu đáo vô vi đạo thường. Đó là một phần nội dung bài ca vọng cổ Tu Là Quải Phúc, sáng tác Thái An, Ngọc Quyền đơn ca. Yeah.
trần. Năm con trôi nhắn sinh tử sống đến gần, tham đắm lợi danh của tiền sắc dục, sát sanh hại vật đắm chìm trong cuộc sống phồn quang. Lưu luyến chi vô quý vinh qua, hãy nghĩ lại ba vạn sáu ngàn ngày mấy ai qua rồi. Cuộc đời người như giấc chiên bao, hãy mau tìm đường thoát dòng đau khổ. Phật tiên xưa cũng người tầm, tình thời làm Phật mê làm chúng sanh. Như xưa Dương Khải thập sông dấu cho ngàn trí muôn chung một thời. Giàu sang danh vọng cùng mà thoát dòng lẫn quần sanh tử luân hồi ngàn kiếp khổ đau. Khuyên đừng nài chú công lao, nhắm vào bờ giác tầm vào tận nơi. Tâm mình vốn đã sẵn rồi, ở trong mình có ngàn đâu. Gieo những ai duyên lành cho
trần thế, thống lẽ nhiệm màu sâu lắng tận tim tâm. Ai chưa tu hãy cố gắng tìm tu, sẽ thấu hiểu chỉ có tu là cội phúc. Niệm Di Đà ngày nào đó sẽ chứng minh chí tâm quy mạng phù sanh chẳng cần. Ơi ơi gắng chi tu hành cho mau kết quả bước thành thẳng qua. Chúng con phát nguyện thi thơ cầu về cực lạc Di Đà phóng hoa. Người gìn giữ lục căn, không theo lục tặc thức thần quang minh. Nếu không làm chủ được lục căn, sẽ trôi lăn trần cảnh bên ngoài, nhãn nhìn sắc rồi đắm say. Tai ưa nghe tiếng thanh trần, mũi hầu gần thích người mùi hương, lưỡi tham nếm những gì ngon, thần tiếp xúc diệt thì ưa đuôi bóng bắt hình, muốn hơn người già được cái tôn vinh. Ôi đêm ngày tâm dòng tưởng diệt sinh, khuyên người tu nhìn vào tấm nhiếp lục căn, không mê nhiễm lục trần, định phàm tâm chuyển qua thức thần, về cõi nguồn chân tâm. Dùng gươm trí huệ đoạn lìa bản ngã, khi vọng tưởng khởi lên dùng giác biết soi liền. Gìn giữ tâm ta như gìn giữ ngọc ngà, vì trong sát na ý căn niệm khởi, thân khẩu mới tạo thành khiến nghiệp tử sanh. Nếu nghịch ta thì sân hận ghét ganh, bằng khi thuận ý thì tâm sinh yêu mến. Nếu kịp thời giác ngộ ý căn, thì tam nghiệp đâu tạo thành thập ác. Tâm phàm sinh khởi niệm mê, mây vô minh phủ biết về nơi đâu. Huệ quang thường chiếu canh thâu, tâm vô nhất vật minh châu hiển bày. Về cội tánh chân như giấc nghỉ,
dùng giác biết phản quan tự kỷ, thấu hiểu tận tường giảng pháp giai không. Xưa nay niệm tưởng mênh mông, cho nên sinh diệt trong dòng trần lao. Bây giờ tình giấc chim bao, dứt trừ dòng tưởng hòa vào chân như. Chân như vốn vô sanh vô niệm, vì lục căn quyên kim lục trần, tập khí sâu dày niệm tường lăng xăng. Từ vô thị kiếp đến nay dễ gì quân phục, khi sáu chữ hồng danh được gieo vào tâm loạn đồng, thì giọng tướng lặng yên nghiệp chương tiêu trừ. Chuyện qua vô minh khai mở bồ đề, muốn tịnh tâm không gì hơn niệm Phật, hàng phục tâm tà bằng sáu chữ A Di. Niệm Phật nhất tâm thì giảng cảnh lìa đi, không tán loạn thì đoạn ly nghĩa thức. Sáu chữ hồng danh đường về Phật tánh, tâm Phật dung thông thì đạo quả viên thành. Nam mô A Di Đà Phật. Nhân niệm Phật thì quả sanh tịnh độ, tâm chí thành được về cõi Tây Phương. Phật Di Đà luôn mở rộng tình thương, đưa nhân loại thoát đường phương hằng mong cứu độ. Mình nguyện giảng sanh chắc chắn được như nguyện, tỉnh trí tỉnh thiền giác liền tâm vọng tường, niệm Di Đà chuyển qua vô minh. Nguyện cầu tất cả chúng nhất tâm niệm Phật chung cành liên hoa. Đầu tiên, xin mời quý vị và các bạn cùng thưởng thức bài vọng cổ Tám Điều Giác Ngộ, một sáng tác của Chân Hiền và phần trình bày của Đào Vũ Thanh. Đời rồi buồn trôi, nay gắn bó con đền ơn đức sâu. Từ lo sống trong mê lầm, ân sư dài nào
dưỡng sâu theo lời lòng này đã nguyện tu. Đường trần nhiều trong gai nên mất cả hướng đi. Ô tôi bao nhiêu đời đường hiền lớn kính, chẳng pháp lơ quên tình giấc từ nay. Con quyết tròn tâm lúc đầu theo quý thầy tinh tấn hành. Đức Như Lai lời nguyện phát sống không ảo vọng, trọn lòng thành tu đức trí trao dồi sống thiện. Từ nay con quyết phát tâm. Thầy dạy con không có lối tu nào hơn là biết nhận nhìn tánh giác, vì ngoài tâm thì tìm không thấy Phật bao giờ. Nhưng con mê si cứ đợi cứ chờ, nay nhờ thầy từ bi giảng tám điều Phật thuyết, con giác ngộ thế gian vô thường, tham đắm sẽ gian nan. Không biết đổ vào lưới đỏ ngu si, nghèo khó tâm lại càng thêm quán trách. Ngũ dục là nghiệp dắt đến đọa trầm, sống chết tở lửa thiêu, phải cấp bách lo tu để thoát dòng sanh tử. Lầm lạc bạn diêu dối hư quên tâm giác ở nơi mình. Yếu đuối mất tự tin nên nhờ Phật ở ngoài. Quên tự tánh chính là chứng pháp, bỏ ước nguyện ban đầu tự mãn kiêu sa. Đời này nói tiếp mãi đời sau cũng như thế, biết đâu là chánh pháp. Rồi những cái biết bằng tấm phân biệt, vì đã nhiều đời tận nghiệp quá dày sâu. Còn đồng, còn âm, còn ta, đồng dừng âm hết thì ma ra đồng. Thở than khóc lóc nào thân theo nghiệp, hết mong trùng phùng. Đọc bài kệ vô thường của sư ông, con vô cùng xúc động. Con gắng được
một giờ an tu là một giờ chư Phật trong tâm Ngài sẽ hiện tiền. Chớ đợi mong gặp Phật là tìm kiếm hảo quyền, có nguyện nhớ lấy tâm ban đầu xưa nguyện khấn, bể ai buộc ràng nhất quyết phải tránh xa. Chớ mê lầm rồi đánh mất niềm tin, ôm quyền mong sẽ lạc vào mê tín, ước được chở che tặng ban màu nhiệm, không biết dựng lên nhận tri kiến Phật nơi mình. Tám điều dạy của Thầy là ngọn đèn soi sáng, Phật ngay trong tâm tỏa sáng thường hằng. Tìm Phật bên ngoài mê lại càng mê, sống qua ngày nối tiếp những ai mê, chẳng biết chuyện tử sinh là việc lớn. Bậc trí nhân xem việc tu là trên hết, nên rất sợ ai mê và biển dục của ta bà. Ngoài tâm kiếm Phật vô minh, còn xin ước còi lời danh mê lầm. Con xin giữ mãi tâm đầu, tin lời Thầy dạy dám nào dễ khinh. Lỗi lầm cũng tại do tâm, vô minh vọng khởi luân trầm xuống lên, sáu đường trôi dạt lên đênh, tâm mê dậy khởi kề bên khổ sầu. Nếu ta khẩn thiết nguyện cầu, thành lòng sám hối niệm câu Di Đà, quyết lòng dứt bỏ tâm tà, tiêu mòn nghiệp chướng thật là cao sâu. Trước tam bảo trang nghiêm thánh tịnh, dấp dùi trong chén men cay, hại vật sát sinh dung dưỡng xác thân này. Nay con hồi tâm trở lại,
lòng sân hận, mà từ lâu thiếu đốt duyên lành, còn dục lòng luôn dậy khởi làm tâm trí mê si. Gươm đại hùng trí huệ đoạn mở sợi dây sanh tử luân hồi, mượn nước hiền lao tâm ô nhiễm, luôn giữ tròn chánh niệm để sanh sôi trên mỗi bước đường. Tìm ra chân lý để cứu muôn loài thoát nẻo trần ai. Con xin Phật trần chuyện qua bóng vô mình, giới luật hằng sửa tâm, định tuệ phá mê si, tâm hỷ xá đại từ, vô thi giúp quần sanh. Đạo đau ta bà đền đáp tứ trọng ân, con nguyện cầu Phật từ gia hộ cứu chúng sanh
thoát nẻo luân hồi. Còn hạnh phúc nào hơn khi tâm mình thanh tịnh? Dẫu có muôn châu không đổi tánh nhân, tâm bố thí trì giai thể hiện tâm lành, tạo phước đức để tiêu mòn tham dục, tâm đại từ dẫn tất nửa sân si, tinh tấn một lòng dẹp phá lưới mạn nghi, nguyện về tịnh độ đâu tiếc chi cảnh tục, khai đèn huệ tinh tấn trong mỗi lúc mà ngày đêm niệm đức Phật Di Đà. Lực chuyển căn trần thức tâm nhẹ nhàng ngày thanh tiêu giao, mặc cho đời tranh luận thấp cao, lòng luôn giữ từ bi nhân nhục, thường nhớ câu Bồ Tát sở nhân. Băn khoăn nhớ mẹ xôn xao trong lòng, bao la trời đất mênh mông cùng không thể sánh bằng công mẹ. Bye.
cõi giống nhân. Lên chùa lễ Phật kinh tăng, nói theo hành hiếu mục liên hóa nàng. Tưởng nhớ đến hương xưa mà con lòng chỉ dạy phương pháp báo ân cứu độ thâm tình. Mẹ liên
Phật trời xa tội giống nhân. Lòng chân thành cầu thỉnh chư Tăng, tâm thanh tịnh trong ba tháng như kiếp hà. Xin mời quý vị cùng thưởng thức bài vọng cổ Theo Bước Như Lai, một sáng tác của Hạnh Đoan, qua phần trình bày của nghệ sĩ Đào Vũ Thanh. Một lòng nguyện nói bước theo tư tôn, rèn tâm tu sửa cho ba nghiệp thiện lành, những mong đáp đền lòng tư ân sâu. Cầu nhân sinh luôn sống vui an lạc hòa bình. Hiểu thế gian như giấc mộng phù du, nên ngày từ bỏ cung son không hề luyến. Vì muốn khai sáng nhân sinh đem hạnh phúc đến cho đời. Giữa độ tuổi thanh xuân qua mộng tươi vời, ngài đã ra đi quyết tìm đảo cả, mọi người thoát khỏi lầm mê. Hạnh phúc cuộc đời có được hoa mong manh, nước mắt chúng sinh như biển rộng sông dài. Khi vô thường lập tới chẳng chừa ai, nên ngày mới bỏ cung vàng tìm diệu phương thoát khổ. Nhằm soi sáng người nghe, chỉ họ hiểu mình có khả năng giác ngộ. Có bản tâm vốn thiện lành trong sáng, sống được với tâm này thì vĩnh viễn an vui.
con thề nguyện noi theo gương Như Lai, siêng năng gột trừ mọi ô mê trong tâm từ đây. Nguyện Ngài từ bi chứng cho lòng con, xem không nhiễm trần đôi nhân chân thành, một lòng yêu thương từ đây muôn kiếp, nguyện thân khấu ý luôn sanh trong đêm phúc vui cho đời thừa hành Như Lai. Được mang thân người là phúc duyên vô cùng quý bao, con sẽ không lãng phí nguyện, dùng hết khả năng để phát triển tâm lành, mở rộng trái tim và cư xử nghe tình, nguyện ráng tu đạt thành giác ngộ, tiếp tục làm lợi lạc cho chúng sinh. Con sẽ nuôi dưỡng tư tưởng tốt lành đối với tha nhân, không giận dữ hay nghĩ xấu về người khác, nguyện làm ích lợi cho người càng nhiều càng tốt, bằng tất cả khả năng và tâm lực của mình. Sự thực hành hoàn hảo của tự thân, Ngài chỉ cho mọi người hiểu mình có bản tâm trong sáng, từng phút giây không ngừng tỉnh giác, góp phần mang hạnh phúc đến tha nhân. Sống thật thà ngay thẳng chẳng dối gian, đời sẽ đẹp khi ta cùng tu sửa, cùng quyết tâm giữ gìn thân khẩu ý, cõi nhân gian qua hạnh phúc tốt lành. Tu là chuyện giả thành chân, tin sâu nhân quả thương người như thân, thế gian sâu ác chẳng còn, mới là hạnh phúc chính hằng thiên thu. Tỏa hương cõi nhân gian rạng ánh tư quang,
chợt vui cười đón chân Thế Tôn. Nam Thiện Bộ Châu mừng bên Ấn Độ ở thành Cá Tỳ La Vệ. Có đức vua Tịnh Phạn Thương Sinh và hoàng hậu Ma Gia Nhân. Đức bà đã hạ sanh ra thái tử nhân tử. Và nói lời thiên thượng thiên hạ duy ngã độc tôn. Bụi trưởng thành vua ban lĩnh kết hôn với công chúa Gia Du Đà La Nhân Đức. Thái tử yên lòng vì đã có La Hầu La đẹp và mẹ cha sau này đời. Ngài cùng Sa Nặc dạo bốn cửa thành du ngoạn, thấy cụ già rối mỏi chân run. Lần thứ nhì thấy kẻ bệnh rên la, lòng thái tử thầm thương chua xót. Lần thứ ba gặp người nằm chết, nhỏ giọt lần thứ tư vẻ mặt tươi cười, nhìn thấy người trang nghiêm thoát tục, thái tử trở về thành quyết định xuất gia. Cắt mái tóc xanh gợi lại triều ca, đổi áo vương quyền mặc vào áo đào. Rồi ngài vào rừng sâu thấy hoa thơm cỏ lạ, ngài tham thiền khổ hạnh sáu năm. Ôi thân vàng sương gió lạnh, nơi núi rừng một mình hiu quạnh vì tu khổ hạnh. Người kém suy thân thể hao mòn, những nhiễm màu lúc sắp tàn hơi, ngài lắng bình tĩnh, ngài mới chọn con đường trung đạo. Nhập định 49 ngày đêm, khi sao mai vừa mọc thì đạo qua cung thăm. Gieo giống từ bi thế hiện tâm lành, 49 năm trường thương sinh độ chúng, chánh pháp lưu truyền khắp cõi nhân gian.
Phật dạy rằng đây là cõi tạm hợp tan, luân hồi sáu nẻo vì vô minh tham mê. Nếu tỉnh tâm ngồi quán trở lại, quét sạch tâm vô minh đắc đạo giống như Ngài. Mừng Ngài Đức Phật đản sanh, chúng con giỏi ngót chuyên lành Phật đi, theo đường hỷ xả từ bi, khai đèn trí huệ đoàn ly nghiệp trần. Các việc hạnh lành tránh xa nghiệp ác, giữ tâm tịnh bình về chúng vô sanh. Dẹt mây mù rạng ánh trăng thanh, ngộ vàng pháp dây không lòng chẳng còn lưu luyến. Ngài Phật đản nương hồng ân tam bảo, nguyện lo tu đắc đạo cứu muôn loài. Sắc tức thị không, không tức thị sắc, một niệm chẳng sanh, một trần chẳng nhiên. Hôm nay trời đất nở hoa, mừng ngày kỷ niệm Thích Ca Phật Đà. Ấn quang kết cỏ ngậm dành, ơn thầy dẫn dắt qua đò mê tân. Xác thân thầy gửi hồng trần, theo chân Đức Phật độ người thế gian. Nghệ sĩ Úc Bạch Lan sẽ mở đầu chương trình hôm nay qua một sáng tác của Hoàng Song Diệp mang tên Ơn Thầy Bất Diệt. Mời quý vị cùng nghe sau đây. Lòng sầu nhìn tiếc thương, ra vào lòng giả dân dương, mong hình đại sĩ vô phương xa mơ. Nhớ giác linh xưa từ chân tánh hiện thân, đại sĩ vứt bỏ ngoài xa gian dâm lòng tham dục, để lẽ quyền vi mãi ở trong lòng. Vượt trần gian siêu quốc thường tình, rồi đã đến độ tâm hoa khai pháp, làm sáng danh con nhà họ Thuyết Ngàn Thu. Một thân thị hiện, một kiếp quá duyên, hóa chí phỉ nguyện thừa hành Phật sư. Đạo đời lợi ích một thế vuông tròn, ơn tế độ ngàn năm còn khắc ghi mãi mãi. Còn tạm
mặt, vô duyên gặp mặt vẫn cách lòng. Thầy ơi, từ ngày Sơ Ngộ đến nay, hạ đi xuân đến hơn 30 năm, tắt chặt thân tình. Tình đạo Pháp Linh Sơn thở trước đã cùng nhau gắn nở rộ, gió thoảng ngàn xa bay. Nhưng hỡi ơi, những tưởng tình đạo Pháp trọn đời vạn kiếp, chốn ân quan thức còn ngâm danh. Nhưng nào ngờ đâu một dần ở thế gian muôn đời, pháp thân lòng lòng sáng ngời, sáng soi nhân thế rạng ngời. Chân giờ đây miền tình cảnh giác linh, thầy đã tiêu diêu tự tại. Chứng vô sinh xin trở lại ta ba. Tình pháp lữ linh sơn bất diệt, cho đến khi nhân tròn quả mang. Đường dài thoát đã thông giống tự tài, giữa trần ai nhằm dân đô sanh. Duyên trần nay sớm dội chia vui, qua đàm sớm rùng lệ rơi đôi dòng. Trong phút vô thường giữa lòng bất diệt, thầy đã ra đi về thế giới niết bàn. Nhưng công đức đạo hạnh của thầy đã hiến dâng đạo pháp, cùng chúng sinh vẫn còn sống mãi trong tâm tư. Kiếp sau xin nhớ nguyện đầu xây tình pháp lỡ bắt cầu tâm giao, đời nay đến những đời sau chung lo Phật sự với bao nhiêu tình. Quyết lòng độ tận chúng sanh, từ bi trí huệ hóa tình ước mong, không rời bàn chân không. Tùy duyên ứng hiện thông dung mọi miền. Hồi chuông thiên mụ đã đi vào lịch sử, hàng trăm năm vẫn giữ vẹn lòng son với quê hương đất nước mãi còn thăng trầm hưng thịnh,
vẫn tiếng ngân cao vút. Nhớ xưa thúc giục bàn chân đoàn người nam tiến, mở cõi bờ dương đất nước dài xa, chốn cố đô ngôi đệ nhất già lam. Sao thương quá ánh hào quang của Phật. Thiến mụ chùa xứa chốn cát tường, cáo vời bào tháp đứng bình yên, rộn ràng tiếng trọng đếm vắng thầm, giống dạ cánh gà ấp thò xưa. Linh địa tường truyền gây nghiệp đệ già lam thắng tịch trận nam xương. Hồi chuông canh tịnh xóa hồn mộng đắm đuổi sóng mê kẻ lạc đường. Quê nam thơ say đắm yên bình, nước thâm nhang mà luôn nở your
thịnh, mà hồi chuông thiên mù vẫn còn đây. Sấm mưa cùng dân tộc lúc vinh lúc nhục, cùng non sông thi mất thi còn, rêu phong thêm phủ lên bề mặt lịch sử. Cổ kính âm thầm mà hãnh diện với quê hương. Bốn thế kỷ trôi qua như giấc mộng, vô thường quy diệt nhân sắc không. Hồi chuông còn mãi giữa cõi lòng, thiên mù ngân gian từ đất thân. Những ai luân lạc trong cõi nan hà, đêm về thoáng nghe hồi chuông gọi thức. Dù trần gian cô tịch đêm phủ màu sương thương số phận cô người, mà không trực như hồi chuông thiên mù thăng trầm. Chành lòng hoài hương xót xa thương nguồn cội, tiên cất cao trầm như cánh hạt phiêu bồng xa xôi. Diều giặc thức tỉnh vô về bay tiếp hiện qua bao thế người, qua không gian thời gian gợi kiêu hùng mạch sông. Đất nước thân yêu không thiếu được tiếng chuông chùa. Đau thương an bình vẫn lắm lời thơ. Dù thành quách quý nga đền đài lăng tầm, màu sắc giả chân của các vị vua đông trong ngôi vị thiên hoàng. Còn tiếng mũ giúp cao thấp ước duyên treo chung quy, che chở cho những người mang khổ lụy trần ai. Bước vào đây chút bỏ hết đắng cay, nghe được hồi chuông để giảng dài năm tháng. Thuyền ai luân lạc nghe bên sông Hương, hay ngược cửa Thuận An mà không cũng dừng chân nhớ lại cội nguồn. Đêm đêm nghe tiếng chuông chùa, dừng đi một bước hơn thua. Gọi lòng thiên mã hư chính địa lợi nhân hòa, trận bại thương dông tu sanh tịnh độ. Phi cầm tẩu thú la giọng bất hùng, lãng tử cô tung tạo hoàng hương kịch. Lời nguyện bình an cho chúng sinh đoàn tụ, cùng tiếng chuông chùa gợi theo gió bay xa. Lướt qua bao vô thường tận diệt bể nhô biến đồi, lời nguyện này vẫn sống mãi với ước mong. Lòng lòng đồi cao tháp ước duyên, nở trị nhìn xuống
sông hương xoài bóng an lành. Lối thủy tân niềm thoái đưa chạm vào giấc ngủ mộng hôn hoàng Thanh Ngân sẽ liên tục chương trình qua bài Nguyện về cõi Phật, sáng tác Trọng Tâm. Đường về nhà đảo xa xôi, đường vào trong cõi bi thương, trăm ngàn nỗi thầm vẫn vương bên mình. Ngồi dưới mái hiên chùa nhìn nở trần ái hãy còn dai dứt nỗi nhớ mẫu thân là cha lệ đôi dòng. Con là đứa trẻ bơ vơ trên nẻo đường trần, thui thủi thân côi dưỡng dòng tốt lụy, tiếng kêu sầu lạc lõng chốn trần ai. Nương đuốc từng miếng có nguyện về cõi Phật, mong thoát dòng tốt lụy trầm luân, mong hồn cha mẹ sương siêu thân chốn diêm đài thoát dòng mà quan trai. Lòng nhất nguyện tìm đường về cõi Phật,
cực khổ cũng cam, không màng phú quý danh lợi, chẳng tham đạo tràng, quyết chí tâm nguyện từ bi gieo hòa nhân lành. Áo trần ai vương lắm bụi trần, đeo đai mãi gánh ai ân hoàng nặng, được năm tiền ráng kiếm đủ một quan, lên xe xuống ngựa nhộn nhàng, mua danh tranh lời trăm ngàn chức đâu, nước đời lệ mấy khi khô, trăm năm rồi cũng trắng tài xuống. Đời trăm ngàn đường tối lối, ta bước riêng tìm một lối thân cao, sao cháu thân bần đảm bạc bữa ngõ trưa, tạm no lòng tu tâm dưỡng tâm, xin Đức Phật từ bi giang tay cứu giới, bao chúng sanh đang hụt lặng sông mê, ngọn đuốc từ bi soi đường về chân đạo, thoát dòng nghiệp quang đau khổ nặng nề, lòng thanh bạch không dương trần tục, sen trong ngần chẳng chút bùng nhăn, của chúng cảnh tình